Sở hữu thuật phân thân nghịch thiên, ta xông pha bí cảnh toàn dựa vào bài vở, nói đạo lý suông để lừa người, dễ dàng nắm thóp toàn bộ cục diện. Cái này là của tôi, sư huynh ngài xem, trên bình đều có khắc ấn ký đặc chế của Thiên Ngưu môn. Sư huynh ngài xem, chúng tôi đều là đệ tử Thiên Ngưu môn chính quy, trên người còn có lệnh bài thân phận tông môn làm chứng đây. Phía xa Diêu Chiết vừa định liên lạc với cấp trên, lại bị Lý Phàm ngăn lại. Đùa à, cái gã này đầu óc còn tinh khôn hơn cả khỉ. Nếu để hắn biết màn kịch tán lộc bên phía quan lộ, chẳng những lợi ích tới tay sẽ tan thành mây khói, mà ngay cả mấy phân thân cũng sẽ gặp nguy hiểm. Diêu sư huynh, hiếm khi có duyên luận đạo, cần gì phải để chuyện thế tục quấy dây. Thế nào là đạo? Trời này chính là đạo, đất này cũng là đạo, dòng sông này cũng là đạo. Giáng câu giờ thêm nửa tiếng nữa, đám 4 vạn chắc là đã lái phi chu chạy xa rồi. Một trang lời nói nhảm nhí mông lung như sương mù, lại khiến Diêu Chiết vỗ đùi khen ngợi là tinh túy. Quá tinh túy luôn, kiến giải này của Lý sư đệ, đúng là đánh thức người trong mộng mà. Ta tu luyện 30 năm trước đây, cũng chẳng bằng nghe đệ nói một lời hôm nay. Còn ở bên phía quan lộ, hoàn toàn mở ra chế độ tiên đồng tán lộc. Linh thạch này có ký hiệu Thiên Ngưu môn cho các ngươi. Pháp khí này không có ký hiệu, tịch thu thành công. Chiếc phi chu này có nhãn hiệu Thiên Ngưu môn cho các ngươi luôn. Lời vừa dứt, một chiếc phi chu rơi rầm một tiếng ngay cạnh 4 người bọn họ. Mặt đất của trẫm đều bị lún mất 3 tấc. Phi chu đó hoàn toàn là tặng không luôn. Đại ca này đúng là Bồ Tát sống tái thế mà, còn hào phóng hơn cả trưởng lão tông môn nữa, làm tôi cũng thấy hơi ngại quá. Ăn của người thì ngại mồm, hay là tụi mình dập đầu cho đại ca một cái nhỉ? 4 vạn lập tức tiến lên một bước chặn lại, gửi trả lại hơn phân nửa số linh thạch mà quan lộ đưa cho, vẻ mặt chân thành đến mức sắp rơi nước mắt tới nơi. Sư huynh trượng nghĩa ra tay cứu chúng tôi lúc hoạn nạn, chúng tôi không có gì báo đáp, mấy thứ vật tư này xin sư huynh hãy nhận lấy cho. Quan lộ còn thấy khá là cảm động. Không cần đâu, ta là đệ tử Thiên Sơn Động, lẽ nào lại thiếu chút tiền lẻ này sao? Nói rồi hắn ném ra một đống túi trữ vật. 3 vạn, 4 vạn, trong mấy cái túi này chẳng có gì đáng tiền cả, cho các người hết đó. Ta thấy các người cũng đang khá thiếu túi trữ vật mà. 4 vạn mở ra xem thử, toàn là nguyên liệu chuyên dùng cho ma tu. Có những thứ này rồi, nguyên liệu chế tạo vạn hồn phiên coi như đã đủ bộ luôn. Ước tính khiêm tốn cũng làm được 10 cái. Ta đi tìm lão đại của ta đây, các người tự do rồi đó. Quan lộ từ biệt 4 người bọn họ, thân hình khẽ động khi đến bên cạnh Diêu Chiết. Diêu Chiết đang mải luận đạo cùng Lý Phàm, thấy đang cao hứng nên hắn cũng không dám quấy rầy, ngoan ngoãn đứng bên cạnh làm thính giả, lại còn thỉnh thoảng gật đầu phụ họa. Tinh túy, có là tinh túy. 4 tên phân thần xác nhận, quan lộ đã đi xa hẳn rồi, lập tức thi triển Thệ Linh Ma Công bắt đầu tu luyện. Cảm giác luyện khí tầng 9 đúng là khác hẳn, sướng hơn cái luyện khí tầng 3 nhiều. Hắn nhanh nhẹn lấy ra một cái ngọc bình, dùng tẩy hồn thuật xóa sạch ký ức của Tôn Đoạt Thánh. Sau đó phong ấn linh hồn đã được gột rửa sạch sẽ vào trong ngọc bình. Xong xuôi, đang lúc thiếu người bưng trà rót nước, mang về làm hồn bộc sai bảo vệ. Mà Hồng Trung đang ở trong hang động cạnh Thiên Ngưu môn, đột nhiên bật dậy cái dục, làm yêu cơ đang nghiên cứu cách chế phục. Giật này cả mình, tôi cuối cùng cũng hiểu ra rồi, tại sao tiến độ tu luyện của chúng ta lại chậm như vậy rồi ư? Tại sao ư? Chúng ta vốn tu luyện Thệ Linh Ma Công mà. Ma Công thì cần gì phải ngồi thiền chứ? Ma Công vốn dựa vào việc xử lý đối thủ, dựa vào việc hấp thụ tinh khí của sinh linh để thăng cấp, chi bằng đi ra ngoài lại bỏ một trận cho sướng. Lục Vạn nghe thấy thế cũng hùng hổ đứng dậy, nói quá có lý luôn. Chúng ta ngày nào cũng ngồi thiền ở đây, chẳng khác gì mấy lão hòa thượng cả, còn không bằng đi ra ngoài xin điều một tu sĩ cho nhanh. Yêu cơ ngẩn người tại chỗ, nghiền ngẫm hồi lâu cũng thông suốt được mấu chốt trong đó, không nhịn được mà lắc đầu thở dài. Vẫn là do chúng ta quá bị gò bó bởi quy tắc nhân tính, không buông lỏng tay chân ra được mà. Hắn tiếp tục nghiên cứu bộ đồng phục, chỉ có điều khóe miệng lại bí mật nhếch lên. Lần tới mình cũng phải tìm cơ hội kiếm một tu sĩ để luyện tay mới được, xem thử có đúng là lên cấp nhanh thật không. Bên kia, 4 người 4 vạn đã đem nhục thân của Tôn Đức Thắng hút sạch sành xanh không còn một giọt xi dâu, lại hăm hở tìm về đống thần thạch đã vứt đi lúc trước. Ngự tỷ cẩn thận từng ly từng tí nhét vào trong y phục của Tôn Đức Thắng, cắp lửa bỏ tay người. Hoàn hảo, nếu Diêu Chiết có tìm tới thì sẽ nghĩ là do Tôn Đức Thắng giở trò quỷ thôi, chẳng liên quan gì tới tụi mình cả. Làm xong tất cả mọi việc, 4 người bôi dầu vào chân, toàn viên tốc độ cao chuẩn lẹ. Lý Phàm bên này cũng thuận thế kết thúc buổi luận đạo. Diêu Chiết lộ vẻ tán thưởng, ánh mắt tràn đầy sự kinh ngạc như vừa đào được bảo vật. Thiên phú cảm ngộ từ địa đạo đến thiên đạo của đệ của là tuyệt đỉnh, sau này chắc chắn tiền đồ vô lượng. Có muốn gia nhập Thiên Sơn Tông của ta không? Ta sẽ đích thân tiến cử cho đệ, bảo đảm đệ sẽ có tương lai rộng mở. Tại hạ vẫn còn chút hồng trần chưa dứt, sau khi giải quyết xong, ngày sau chắc chắn sẽ đến bái phỏng Thiên Sơn Tông, sẵn tiện trả thù cho lão nhị luôn. Sau khi Diêu Chiết dẫn quan lộ rời đi, Lý Phàm hỏa tốc quay trở về hang động bí cảnh. Lúc này trong cửa thứ 3 của bí cảnh, Chín Bính đã hoàn toàn trở mặt với Trịnh Đông Hoa, bắt đầu động thủ dữ dội. Nhóc con nhà ngươi đã từng đến bí cảnh này rồi đúng không? Có phải bách hồn phiên cũng từ đây mà ra không? Lại còn giả nai với ta nữa à? Lúc vượt qua cửa thứ 2, mức độ thông thuộc bẫy dập của Chín Bính còn nhiều hơn cả những gì hắn biết. Tùy ngươi có tin hay không, đây là lần đầu tiên ta tới đây. Bớt nói điêu đi. Lần đầu tới á? Sao lại am hiểu bẫy dập ở đây như vậy được? Ngươi coi ta là thằng ngu chắc? Trịnh Đông Hoa lấy ra một cái chuông, lại mơ hồ chiếm được thượng phong. Tiếng chuông bao phủ lên người Chín Bính, làm Chín Bính đau đến mức nhe răng trợn mắt. Vãi thật, cái này là có tẩm độc hay sao vậy? Đau quá. Trịnh Đông Hoa đang đánh hăng máu với Chín Bính, đột nhiên thấy 10 mấy người ùa vào, ai nấy đều trông giống hệt nhau, khiến Trịnh Đông Hoa đứng hình mất 5 giây. Không phải chứ? Đây là tình huống gì vậy? Thuật phân thân sao? Hay là ngươi có 10 mấy anh em sinh đôi hả?
Các phân thân cũng chẳng thèm nói nhảm, đồng loạt xông lên. Đại Hải dẫn đầu ra tay, mỗi người một chiêu hỏa cầu thuật ném tới tấp là xong. Vô số hỏa cầu dày đặc ném qua, đánh thẳng vào huyết khí của hắn. Trong nháy mắt, còn thảm hơn cả báo giáp của Diệp Minh nữa, cả người bị nướng cháy đen thui như cục than vậy. Đến mẹ ruột cũng không nhận ra nổi luôn, tóc tai dựng đứng cả lên, khói đen bốc nghi ngút. Các phân thân ùa tới như thổ phỉ vào, làng vậy, cướp sạch túi trữ vật, nhặt nhạnh thiên hồn phiên, vứt cái chuông đi sạch sành xanh. Cuối cùng còn bồi thêm cho hắn 2 đạp lên người. Cho ngươi kiêu ngạo này, cho ngươi bắt nạt anh em của ta này. Đi thôi, tới cửa thứ tư lấy bảo bối nào. Bọn họ đi tới cửa thứ tư, trong một không gian rộng lớn, một đôi mắt khổng lồ màu đỏ đang chằm chằm nhìn bọn họ. Chính là yêu hùng trúc cơ trung kỳ mà Tôn Đức Thắng đã nói. Các phân thân chẳng nói chẳng rằng, phong tỏa linh khí của Trịnh Đông Hoa lại, rồi ném hắn cho yêu hùng. Xích tới cho người đây, ăn lúc còn nóng đi, vẫn còn tươi gió luôn nhé. Yêu hùng lập tức nhai chậm nuốt kỹ gặm nhấm. Trịnh Đông Hoa nhân lúc yêu hùng đang bận ăn cơm, đám phân thân tranh thủ thời gian đi vào động phủ phía trước. Bỗng nhiên một tiếng kêu thất thanh truyền tới. Ôi trời đất ơi, tôi bị nhốt chặt ở bên trong rồi. Cái quái gì vậy? Lão gia Tôn Đoạt Thánh kia không hề nhắc tới là còn có cái bẫy này nữa chứ. Đừng nói nhảm nữa, mọi người cùng nhau tấn công trận pháp để thả cái tên xui xẻo này ra. Vừa nói xong, vô số trường tâm lôi, hỏa cầu thuật điên cùng ném vào trận pháp. Tuy nhiên pháp thuật đánh lên cuồng sáng, đến một chút gợn sóng cũng không nổi lên được. Trận pháp này chắc chắn đến mức vô lý. Vãi thật, cái trận pháp này cũng quá chắc chắn rồi đó, còn cứng hơn cả cái chuông rách của Trịnh Đông Hoa nhiều. Có một phân thân đột nhiên nảy ra ý hay, nhắm chuẩn hướng, một chiêu trường tâm lôi đánh thẳng về phía bộ hài cốt. Nếu trận pháp không phá được thì đánh vào tổ tiên nhà nó luôn. Chất liệu hài cốt này cực kỳ cứng, phân thân không đánh nát được nó, nhưng lại bị một luồng cự lực hất văng lên không trung, dầm một tiếng va vào tường động phủ. Ngay khoảnh khắc hài cốt rơi xuống đất, hai hốc mắt đột nhiên sáng lên đốm lửa ma xanh lẻ uẩn. Một giọng nói già nua lại còn ra vẻ phong cách truyền ra từ phía nó. Lão phu chính là ma quỷ tử. Đám tiểu tử các người dám mạo phạm ta sao? Vô tư tựa biển, tất cả đều đáng bay màu. Lời vừa dứt, 4 tiểu đang bị nhốt trong trận pháp ngay lập tức bị một luồng lực vô hình lôi kéo, hồn phách bị rút mạnh ra khỏi nhục thân, bay nhanh về phía bộ hài cốt. Lúc mấu chốt, 9 bính cầm bách hồn phiên lao tới chặn trước mặt hồn phách, trực tiếp thu người vào bên trong luôn. Trong lá phiên, Phát Tài và mấy cái hồn phách phân thân vây quanh 4 tiểu vừa bị rút hồn, vừa lắc vừa gọi. 4 tiểu tỉnh lại đi, đừng ngủ nữa, mặt trời hôn mông rồi, tới giờ đi bốc gạch rồi. Thấy gọi không tỉnh, Phát Tài trực tiếp ra tay tát cho mấy cái bom bốc. Thấy đối phương vẫn không có phản ứng mới hậm hực bỏ qua. Thôi kệ đi, cứ để hắn ngủ một lát, chờ lúc ra ngoài thì cho hắn uống tí hồn dịch là được. 9 bính cầm lấy bách hồn phiên, sau khi thu lấy hồn phách của 4 tiểu xong, cười như không cười nhìn bộ hài cốt. Ta thấy ngươi cũng chỉ dựa vào thượng cổ trận pháp để cưỡng ép rút hồn, miễn cưỡng giữ lại một luồng tàn hồn để sống giật giờ mà thôi, còn giả bộ làm đại năng đời cũ cái gì chứ? Pháp thuật của các phân thân khác trút xuống như mưa, đánh cho hắn nghiêng ngả như đang đá bóng vậy. Nếu thực sự là tàn hồn của đại năng đỉnh cấp thì đã sớm phá quan mà ra, tung hoành một phương rồi, chứ đâu có ngoan ngoãn nằm ở đây mà ra vẻ bí ẩn như vậy. Thứ thực sự lợi hại không phải bộ hài cốt kia, mà là cái trận pháp xịn sò này. Hài cốt bị đánh tới mức kêu gào thảm thiết, nhưng lại chẳng có chút biện pháp nào. Hắn căn bản không phải là tàn hồn của chủ nhân ban đầu, chỉ là trong năm tháng dài đằng đẵng được linh khí trời đất nuôi dưỡng ngày đêm, nên từ bản thân bộ hài cốt đã sinh ra một luồng ý thức, hoàn toàn là tự cảm thấy mình giỏi giang thôi, nghĩ mình là bản tôn đại năng, thấy không đánh nát được hài cốt. Trong đám phân thân có một ông hoàng ý tưởng mắt sáng lên. Rút hồn đi, hắn chỉ dựa vào cái này thôi, rút hồn hắn luôn, để xem hắn còn ra vẻ kiểu gì nữa. Mấy năm trước người vào đây đều chỉ có 1-2 tên tu sĩ nhút nhát, suy tiện dọa dẫm là nắm thóp được rồi. Năm nay sao lại kéo tới một đàn đông như ông vỡ tổ thế này, chẳng nể mặt ai cả. Tàn hồn trong lòng chửi thầm không ngớt, lại phát hiện ra chỗ nào cũng thấy phân thân, căn bản là không có phân thân cuối cùng nào cả, cứ như là mèo vờn chuột vậy. Một trong số đó lập tức tóm lấy tàn hồn, quăng phạch một cái vào trong thiên hồn phiên, tiện tay cho nhóm Phát Tài thêm món ăn cải thiện. Linh khí của tàn hồn này khá đủ cho bọn họ ăn Tết to rồi. Các phân thân không lãng phí thời gian nữa, bên ngoài còn có một con yêu hùng đang rình rập, phải nhanh chóng thu dọn chiến trường thôi. Mọi người buông lòng tay chân ra làm việc, bất cứ thứ gì cậy được, lật được thì cứ giữ lấy, trong lòng đã có tính toán cả rồi. Chắc chắn luôn, mấy người đến đây lúc trước cũng quá là kiềm chế đi. Tu sĩ bình thường vào đây chẳng phải nên nạo sạch cả lớp đất đi sao? 9 bính không đi vơ vét tài nguyên, mà nhìn chằm chằm vào trận pháp rồi rơi vào trầm tư. Ngay sau đó hắn trực tiếp nằm dạp xuống đất bắt đầu đào linh khí, điên cuồng tấn công mặt đất, đào sâu xuống phía dưới dòng dã 3 trượng. Cuối cùng cũng chạm tới một khối cực phẩm linh thạch to bằng nắm tay. Anh ha, ta đã nói mà. Máy móc nào mà chẳng cần điện chứ? Trận pháp cũng phải dựa vào linh khí để cung cấp năng lượng thôi. Theo việc cực phẩm linh thạch bị đào đi, trận pháp nhốt 4 tiểu ngay lập tức biến mất. 4 tiểu ngã lăn ra đất với vẻ mặt đầy ủy khuất. Các huynh cuối cùng cũng chịu thả đệ ra rồi. Vừa nãy suýt chút nữa đệ tưởng là phải đăng xuất ở đây luôn rồi chứ. Lý Phàm ở bên ngoài bí cảnh rất hài lòng với thu hoạch lần này, đặc biệt là nhóm 4 vạn lái phi chu tới hội quân. Đúng là dệt hoa trên gấm mà. Bọn họ không chỉ mang theo phi chu, mà còn từ trong túi trữ vật của Tôn Đoạt Thánh tìm thấy một cuốn ma pháp thuật, tên là Luyện Hồn Đoạt Xá. Lão gia Tôn Đoạt Thánh này đúng chuẩn là một ma tu rồi, ra đi cũng chẳng ăn tí nào, đúng là tới để tặng phúc lợi cho mình mà. Bên kia quan lộ đang báo cáo với Diêu Chiết,
Nghe nói quan lộ đem hết mấy thứ rác rưởi liên quan tới ma tu, cho hết đám 4 vạn rồi. Bọn họ vật phẩm của ma tu là phải tiêu hủy. Tiêu hủy, ngươi hiểu không hả? Ngươi làm thế này là vô hình chung đã bồi dưỡng ra 4 tên ma tu rồi đấy. Khi bọn họ nhìn thấy Tôn Đoạt Thành đã bị biến thành bộ xương trắng, tảng đá trong lòng cuối cùng cũng rơi xuống đất. May mà tên ma đầu này đã đi xa rồi. Mau đi điều tra quán trọ trước đi, xem thử có tìm được manh mối gì khác không. Vãi, chạy mau, con gấu đen kia ăn xong rồi kìa. Vừa nãy chẳng phải vẫn còn một miếng to sao? Không phải nó thích nhai chậm nuốt kỹ sao? Sao đột nhiên lại tăng tốc vậy trời? Đừng có thắc mắc nữa, chạy đi. Đồ đạc trong túi trữ vật của tôi còn nhiều lắm, bỏ mạng ở đây thì không đáng chút nào đâu. Luồng hơi thở si dâu trên người yêu hùng đột nhiên bộc phát. Yêu trợ nhị giai gây ra uy áp cực lớn, như một trận cuồng phong trực tiếp hất văng kỹ năng đi. Chỉ có Chín Bính nhờ chạy ở phía trước nhất mới thoát khỏi việc bị uy áp tiêu diệt. Hắn chẳng nói chẳng rằng nhảy thẳng vào không gian vết nứt yêu hùng. Hoảng loạn một hồi rồi tông bay màu tại chỗ hai phân thân, đến cả cơ hội rút hồn cũng không có. Phân thân luyện khí tầng 3 của tôi ơi, đều là lực lượng chiến đấu cao cấp cả đấy. Cái này là đi tòng mất mấy đứa rồi. Dù có phải nằm lại đây thì đồ đạc cũng phải mang được ra ngoài. Các ngươi đừng hòng mơ tưởng chạy thoát. Tất cả hãy ngoan ngoãn ở lại đây làm lương khô cho ta đi. Con gấu đen này không chỉ biết đánh mà còn biết nói chuyện nữa.